Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I've changed. Tôi đã thay đổi. Tôi đã thay đổi. I won't do it again. Tôi sẽ không làm việc đó một lần nữa. Tôi sẽ không làm việc đó một lần nữa. This weekend I'm going to the movies. Tuần này tôi sẽ đi xem phim. Tuần này tôi sẽ đi xem phim. What are you doing this weekend? Bạn định làm gì vào cuối tuần này? Bạn định làm gì vào cuối tuần này? I'll have time next week. Tôi sẽ có thời gian vào tuần sau. Tôi sẽ có thời gian vào tuần sau. I'm busy this week. Tôi bận tuần này rồi. Tôi bận tuần này rồi. Ready to start? Bạn đã sẵn sàng chưa? Bạn đã sẵn sàng chưa? You're handsome. Bạn khá đẹp trai. Bạn khá đẹp trai. I love you. Tôi yêu bạn. Tôi yêu bạn. I'm having a great time. Tôi đang rất vui. Tôi đang rất vui. Would you like to dance? Bạn thích khiêu vũ không? Bạn thích khiêu vũ không? Where do you want to go? Bạn muốn đi đâu? Bạn muốn đi đâu? You look great. Bạn trông tuyệt lắm. Bạn trông tuyệt lắm. Can you come back later? Bạn có thể quay lại sau được không? Bạn có thể quay lại sau được không? Sorry, we're completely booked. Xin lỗi, chúng tôi đã hết chỗ. Xin lỗi, chúng tôi đã hết chỗ. We'll give you a call. Chúng tôi sẽ gọi cho bạn. Chúng tôi sẽ gọi cho bạn. I'll leave it up to you. Tôi sẽ để bạn quyết định. Tôi sẽ để bạn quyết định. Is the water too cold? Nước có quá lạnh không? Nước có quá lạnh không? Is this your first time with us? Đây là lần đầu tiên bạn làm việc với chúng tôi. Đây là lần đầu tiên bạn làm việc với chúng tôi. Do you like it? Bạn có thích nó không? Bạn có thích nó không? It looks great. Nó trông rất tuyệt. Nó trông rất tuyệt. I have no money. Tôi không có tiền. Tôi không có tiền. I want to go here. Tôi muốn đến đây. Tôi muốn đến đây. I'm looking for this place. Tôi đang tìm chỗ này. Tôi đang tìm chỗ này. It takes 3 to 5 business days. Việc này cần 3 đến 5 ngày làm việc. Việc này cần 3 đến 5 ngày làm việc. Could I have a statement, please? Tôi có thể lấy bản sao kê được không? Tôi có thể lấy bản sao kê được không? I'd like to exchange money. Tôi muốn đổi tiền. Tôi muốn đổi tiền. I'd like to make a withdrawal. Tôi muốn rút tiền. Tôi muốn rút tiền. I'd like to make a deposit.
Tôi muốn nộp tiền vào tài khoản. Tôi muốn nộp tiền vào tài khoản. Sign here, please. Vui lòng ký vào đây. Vui lòng ký vào đây. Go back. Trở lại. Trở lại. Are there any annual charges with this account? Tài khoản này có chịu phí thường niên không? Tài khoản này có chịu phí thường niên không? I'd like to open an account. Tôi muốn mở tài khoản. Tôi muốn mở tài khoản. Does this hurt? Có đau không? Có đau không? I have a cough. Tôi bị ho. Tôi bị ho. I have a headache. Tôi bị nhức đầu. Tôi bị nhức đầu. I have a stomach ache. Tôi bị đau bụng. Tôi bị đau bụng. It's already full. Nó đầy chật rồi. Nó đầy chật rồi. About 2 weeks. Khoảng 2 tuần. Khoảng 2 tuần. Is there something wrong? Có vấn đề gì không? Có vấn đề gì không? I'm here to visit family. Tôi đến đây để thăm gia đình. Tôi đến đây để thăm gia đình. I'm here on business. Tôi đến đây vì công việc. Tôi đến đây vì công việc. I'll stay at the Central Hotel. Tôi sẽ ở tại khách sạn trung tâm. Tôi sẽ ở tại khách sạn trung tâm. Have you ever been here before? Bạn đã bao giờ đến đây chưa? Bạn đã bao giờ đến đây chưa? It will snow on Friday. Trời sẽ có tuyết vào thứ Sáu. Trời sẽ có tuyết vào thứ Sáu. Tomorrow will be sunny with showers. Ngày mai trời nắng và có mưa rào. Ngày mai trời nắng và có mưa rào. Tomorrow will be sunny. Ngày mai trời nắng. Ngày mai trời nắng. What's the temperature? Nhiệt độ là bao nhiêu? Nhiệt độ là bao nhiêu? Is it hot in the summer? Mùa hè có nóng không? Mùa hè có nóng không? Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesePod101.com. I'm sorry. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi. Don't worry. Đừng lo. Đừng lo. It's okay. Không sao cả. Không sao cả. Please. Làm ơn. Làm ơn. Please forgive me. Làm ơn thứ lỗi cho tôi. Làm ơn thứ lỗi cho tôi. I really appreciate it. Tôi thật sự cảm kích điều này. Tôi thật sự cảm kích điều này. Thank you. Cảm ơn. Cảm ơn. You're welcome. Không có gì.
Không có gì. Make yourself at home. Cứ thoải mái tự nhiên như ở nhà. Cứ thoải mái tự nhiên như ở nhà. Hello. Xin chào. Xin chào. Good morning. Xin chào. Xin chào. Goodbye. Tạm biệt. Tạm biệt. Long time no see. Lâu quá không gặp. Lâu quá không gặp. Good evening. Xin chào. Xin chào. Wait a moment. Xin chờ một chút. Xin chờ một chút. Hello? Alo? Alo? Nice to meet you. Rất vui được gặp bạn. Rất vui được gặp bạn. Really? Thật à? Thật à? What time is it? Bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là mấy giờ? Awesome. Thật tuyệt. Thật tuyệt. It's difficult. Khó quá. Khó quá. Slower, please. Vui lòng nói chậm hơn. Vui lòng nói chậm hơn. Once again, please. Vui lòng thêm một lần nữa. Vui lòng thêm một lần nữa. I don't understand. Tôi không hiểu. Tôi không hiểu. Good afternoon. Xin chào. Xin chào. Good night. Chúc ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Sorry to keep you waiting. Xin lỗi đã để bạn chờ. Xin lỗi đã để bạn chờ. How are you? Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? How have you been? Dạo này bạn thế nào? Dạo này bạn thế nào? I'm good. Tôi khỏe. Tôi khỏe. This is for you. Cái này dành cho bạn. Cái này dành cho bạn. How old are you? Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? What is it? Cái gì thế? Cái gì thế? What's your phone number? Số điện thoại của bạn là gì? Số điện thoại của bạn là gì? Where are you from? Bạn từ đâu tới? Bạn từ đâu tới? Where do you live? Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? Where is the bathroom? Buồng tắm ở đâu? Buồng tắm ở đâu? Delicious. Ngon tuyệt. Ngon tuyệt. How much is this? Cái này giá bao nhiêu?
Cái này giá bao nhiêu? I'm fine. Tôi khỏe. Tôi khỏe. Thank you very much. Cảm ơn bạn rất nhiều. Cảm ơn bạn rất nhiều. May I sit here? Tôi có thể ngồi đây được không? Tôi có thể ngồi đây được không? How long will you stay? Bạn sẽ ở bao lâu? Bạn sẽ ở bao lâu? I have a fever. Tôi bị sốt. Tôi bị sốt. Help. Giúp với. Giúp với. I like it. Tôi thích nó. Tôi thích nó. I don't like it. Tôi không thích nó. Tôi không thích nó. It takes about 30 minutes by train. Nó sẽ mất khoảng 30 phút đi tàu hỏa. Nó sẽ mất khoảng 30 phút đi tàu hỏa. I want a bottle of water. Tôi muốn một chai nước. Tôi muốn một chai nước. I live in Los Angeles. Tôi sống ở Los Angeles. Tôi sống ở Los Angeles. My vacation starts in 2 weeks. Kỳ nghỉ của tôi bắt đầu trong 2 tuần nữa. Kỳ nghỉ của tôi bắt đầu trong 2 tuần nữa. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.